ngồi đi. Kính thưa các em cha bác, con cháu, ngày hôm nay ngày vòng dỗ cho linh hồn Maria, người bà, người mẹ, người bác, người cô trong gia đình, chúng ta cùng dâng lời cầu nguyện cho linh hồn Maria dỗ 14 năm. Nguyện xin lòng Chúa thương xót, thứ tha những lỗi lầm, thiếu sót, để cho linh hồn Maria sớm được hưởng nhan Thánh Chúa. Nhân Cha và Con và Thánh Thần. Amen. Cầu xin Chúa Thánh Thần, người thường thăm viếng hồn con, ban xuống cho con hồng ân chan chứa, trao dồi cho đáng ngôi thánh đường. Nguyện xin Chúa ngôi ba loài nghe lời con thiên tha, tình thương mến thăm u con ngày đêm, nhân thân xác hồn chẳng con lành vô cùng. Chúa đã dựng nên con và cho con Chúa ra đời, chịu nạn chịu chết vì con mà con đã cả lòng phán nghiêm nối tiếp cùng Chúa. Vì con lo buồn đau đớn cùng trên hết mọi tội, con trên hết mọi sự, con thương lòng chưa cái và nhớ ơn Chúa. Vì con sẽ đánh xa vì tội cùng mọi người. Xin Chúa thương hát một câu. Đây con dâng Chúa những lời kinh, và đây con dâng Chúa những hy sinh. Chúa cần đời thương tha tội tình, cứu mọi người xa chốn ngục hình, dẫn đưa về tận cõi thiên đình. Xin Chúa thương linh hồn Maria, xin Chúa thương linh hồn Maria, và tha thứ ngàn muôn tội đời. Xin Chúa thương linh hồn Maria, xin Chúa thương linh hồn Maria, và dẫn tới phúc vinh muôn đời. Năm sự Maria, Đức Mẹ Chúa Trời cầu cho con là kẻ có tội khi nay và trong giờ lâm tử. Amen. Maria, Đức Mẹ Chúa Trời cùng bà có phúc lạ mọi nữ, và Giêsu có lòng bà cùng phúc lạ. Thánh Maria, Đức Mẹ Chúa Trời cầu cho con là kẻ có tội khi nay và trong giờ lâm tử. Amen. Maria, Đức Mẹ Chúa Trời cùng bà có phúc lạ mọi nữ, và Giêsu có lòng bà cùng phúc lạ. Thánh Maria, Đức Mẹ Chúa Trời cầu cho con là kẻ có tội khi nay và trong giờ lâm tử. Amen. Maria, Đức Mẹ Chúa Trời cùng bà đã có phúc lạ mọi nữ, và Giêsu có lòng bà cùng phúc lạ. Thánh Maria, Đức Mẹ Chúa Trời cầu cho con là kẻ có tội khi nay và trong giờ lâm tử. Amen. Maria, Đức Mẹ Chúa Trời cùng bà đã có phúc lạ mọi nữ, và Giêsu có lòng bà cùng phúc lạ. Thánh Maria, Đức Mẹ Chúa Trời cầu cho con là kẻ có tội khi nay và trong giờ lâm tử. Amen. Maria, Đức Mẹ Chúa Trời cùng bà có phúc lạ mọi nữ, và Giêsu có lòng bà cùng phúc lạ.
Maria, Đức Mẹ của Trời, cầu cho con là kẻ ốc tội như nay và trong giờ lâm tử. Amen. Kính mừng Maria, đấng có đức Chúa Trời cùng bà mẫu là mời Đức Mẹ Giêsu lòng bà cùng quốc gia. Thánh Maria, Đức Mẹ Chúa Trời, cho ông con là kẻ có tội khi nay và trong giờ lâm tử. Amen. Kính mừng Maria, đấng có đức Chúa Trời cùng bà mẫu là mời Đức Mẹ Giêsu lòng bà cùng quốc gia. Thánh Maria, Đức Mẹ Chúa Trời, cho ông con là kẻ có tội khi nay và trong giờ lâm tử. Amen. Kính mừng Maria, đấng có đức Chúa Trời cùng bà và con phúc lành mời Đức Mẹ Giêsu con lòng bà cùng phúc lành. Thánh Maria, Đức Mẹ Chúa Trời, cho ông con là kẻ có tội khi nay và trong giờ lâm tử. Amen. Kính mừng Maria, đấng có đức Chúa Trời cùng bà và con phúc lành mời Đức Mẹ Giêsu con lòng bà cùng phúc lành. Thánh Maria, Đức Mẹ Chúa Trời, cho ông con là kẻ có tội khi nay và trong giờ lâm tử. Amen. Kính mừng Maria, đấng có đức Chúa Trời cùng bà và con phúc lành mời Đức Mẹ Giêsu con lòng bà cùng phúc lành. Thánh Maria, Đức Mẹ Chúa Trời, cho ông con là kẻ có tội khi nay và trong giờ lâm tử. Amen. Kính mừng Maria, đấng có đức Chúa Trời cùng bà và con phúc lành mời Đức Mẹ Giêsu con lòng bà cùng phúc lành. Thánh Maria, Đức Mẹ Chúa Trời, cho ông con là kẻ có tội khi nay và trong giờ lâm tử. Amen. Kính mừng Maria, đấng có đức Chúa Trời cùng bà và con phúc lành mời Đức Mẹ Giêsu con lòng bà cùng phúc lành. Kính mừng Maria, đấng có đức Chúa Trời cùng bà và con phúc lành mời Đức Mẹ Giêsu con lòng bà cùng phúc lành. Thánh Maria, Đức Mẹ Chúa Trời, cho chúng con là kẻ có tội khi nay và trong giờ lâm tử. Amen. Kính mừng Maria, đấng có đức Chúa Trời cùng bà và con phúc lành mời Đức Mẹ Giêsu con lòng bà cùng phúc lành. Thánh Maria, Đức Mẹ Chúa Trời, cho chúng con là kẻ có tội khi nay và trong giờ lâm tử. Amen. Kính mừng Maria, đấng có đức Chúa Trời cùng bà và con phúc lành mời Đức Mẹ Giêsu lòng bà cùng phúc lành. Thánh Maria, Đức Mẹ Chúa Trời, cho chúng con là kẻ có tội khi nay và trong giờ lâm tử. Amen. Thánh danh Đức Chúa Cha và Đức Chúa Con và Đức Chúa Thánh Thần, giờ đã có cho vô cùng và bây giờ và có và đời đời chẳng cùng. Amen. Chúng con cầu đi danh Chúa nhân từ cho linh hồn Maria thấy mặt Đức Chúa Trời sáng.